Xin chào các bạn nha. Hôm nay cuối tuần thì mình sắp xếp thời gian đi khảo sát cái nhà máy khách hàng sản xuất về đồ nội thất và bàn ghế học sinh để chuẩn bị lắp đặt con máy cắt ống laser cấp phối tự động hoàn toàn và một con máy robot hand laser cho khách hàng các bạn nhé. Cuối ngày thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái mô hình sản xuất của bên họ luôn. Mô hình sản xuất rất là tinh gọn và rất là hiệu quả. Mình cũng chia sẻ với anh em sản xuất ở toàn quốc để mọi người có thể tìm hiểu thêm, hoặc là sau đây có định hướng đầu tư sản xuất các cái sản phẩm tương tự thì có thể học hỏi cái mô hình đó nha các bạn nhé.